Đạo gia, say trong tỉnh thức. Thói quen uống rượu đã ăn sâu vào văn hóa phương Đông. Say rượu thường được coi là trạng thái hạnh phúc khi nỗi buồn được xóa tan, đổi lấy lòng can đảm và khả năng vui vẻ, hạnh phúc phi thường. Đúng vậy, rượu giúp chúng ta giải tỏa sự ức chế, xua tan nỗi sợ hãi và quên đi những vấn đề của mình. Ít nhất là trong một thời gian. Nhưng nó cũng làm giảm các giác quan, làm giảm khả năng tinh thần, làm suy yếu các kỹ năng vận động và về cơ bản khiến chúng ta trở nên ngốc nghếch. Hơn nữa, say rượu thường dẫn đến bạo lực và cái bẫy của chứng nghiện rượu đã hủy hoại hàng triệu cuộc sống. Vì vậy, chúng ta có thể chọn niềm vui mạo hiểm là uống rượu, nhưng tác động suy nhược tổng thể của việc làm đó ngăn cản chúng ta thực sự đắm mình vào món quà quý giá mà vũ trụ đã ban tặng cho chúng ta, đó là sự sống. Vì vậy, thay vì trốn tránh trải nghiệm cuộc sống với tất cả sự thô sơ của nó, với tất cả những cung bậc cảm xúc cao trào và thấp thỏm, niềm vui và khó khăn, tại sao chúng ta không tận hưởng cuộc sống như nó vốn có, một cách tỉnh táo, giống như chúng ta tận hưởng trạng thái say xỉn? Hay nói một cách đơn giản, làm sao chúng ta có thể say sưa với cuộc sống? Say đời. Nhiều năm trước, tôi đã nghe một câu chuyện đạo giáo về Lão Tử gặp Khổng Tử và Phật tại một quán trà. Khi họ ngồi cùng nhau ở một chiếc bàn, người phục vụ mời họ một thức uống đặc biệt gọi là nước ép sự sống. Đức Phật ngay lập tức bác bỏ điều này, nói rằng sinh, tử, sống đều là đau khổ và thứ đồ uống có tên là nước ép sự sống chắc chắn không đáng để uống. Trên thực tế, sự giác ngộ của Ngài có nghĩa là thoát khỏi bánh xe đau khổ. Vậy tại sao anh ta lại phải khổ sở chịu đựng nỗi đau mà anh ta muốn trốn thoát? Khổng Tử sau đó nói rằng ông không thể đánh giá đồ uống trước khi nếm thử. Anh nhấp một ngụm nhưng không thấy thích mùi vị chút nào. Phật ơi, người nói đúng, anh ấy nói. Nó hôi thối, đắng ngắt, khó chịu, không đáng để uống. Sau đó, Lão Tử cầm lấy bình nước và uống một hơi hết. Sau đó, anh ta đứng dậy và bắt đầu nhảy, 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 trong khi la hét như một kẻ điên. Một lúc sau, anh dừng lại và trở về chỗ ngồi của mình. Đức Phật và Khổng Tử tò mò hỏi, vậy thì thế nào? Lão Tử đáp, ta không nói lời nào, vì chẳng có gì để nói cả. Ông giải thích rằng Đức Phật đã phán đoán quá nhanh, còn Khổng Tử thì đưa ra phán đoán của mình chỉ dựa trên một ngụm nhỏ. Về mặt lý thuyết, họ có thể đúng. Cuộc sống không đáng để phải chịu đau khổ. Và dựa trên học thuyết của họ, có lẽ tốt hơn là tránh một số yếu tố của cuộc sống để tránh đau khổ. Nhưng trong câu chuyện, họ từ chối trải nghiệm cuộc sống, và 1 triệu từ ngữ cũng không đủ để mô tả bản chất thực sự của việc sống. Do đó, không có gì để nói cả. Và để thực sự đánh giá về cuộc sống, người ta phải trải nghiệm nó một cách trọn vẹn. Bây giờ không phải để hạ thấp uy tín của Đức Phật hay Khổng Tử và truyền thống của họ, vốn không cần phải nói, chứa đựng trí tuệ sâu sắc. Câu chuyện đưa ra 2 thông điệp quan trọng. Đầu tiên là không nên quá coi trọng tôn giáo hay hệ tư tưởng đến mức chúng cản trở chúng ta trải nghiệm cuộc sống. Khi những quy tắc chúng ta áp đặt cho bản thân quá cứng nhắc và không linh hoạt, sẽ rất khó để thích nghi với cuộc sống luôn thay đổi. Như Lão Tử đã viết trong Đạo Đức Kinh, và tôi xin trích dẫn: những người cứng nhắc và cứng nhắc là đệ tử của cái chết. Những người mềm yếu và nhu nhược là đệ tử của sự sống. Kết thúc trích dẫn. Thứ hai là để trải nghiệm cuộc sống, chúng ta nên uống nó ngay và nhảy nhảy. Chúng ta thường có xu hướng nhảy múa sau khi uống nhiều đồ uống có cồn. Không còn nghi ngờ gì nữa, say rượu là một trải nghiệm mà nhiều người coi là niềm vui sống. Nhưng nghịch lý thấy, cơ sở cho niềm vui này lại nằm ở việc chúng ta khép mình khỏi cuộc sống. Có lẽ cũng nhiều như vậy, hoặc thậm chí nhiều hơn, những cá nhân cũng nhắc bám chặt vào mục tiêu tâm linh của họ. Chúng ta sẽ trải nghiệm điều gì khi các giác quan của mình bị tê liệt? Tận hưởng cuộc sống nhiều hơn bằng cách trải nghiệm ít hơn, chẳng qua chỉ là một cách trốn tránh. Điều này có nghĩa là chúng ta không thể kiểm soát được nỗi sợ hãi hoặc cảm xúc của mình nói chung. Khi buồn, chúng ta uống rượu. Khi vui, chúng ta uống rượu. Khi lo lắng, chúng ta uống rượu. Vì vậy, loại say xỉn này là sự từ chối cuộc sống bằng cách chấp nhận một chất gây ảo giác. Bây giờ, say sưa với cuộc sống là một hành động theo hướng ngược lại. Thay vì ngăn chặn những gì làm chúng ta choáng ngợp, chúng ta hãy đón nhận toàn bộ. Bạn thấy đấy, khi mọi người uống rượu, họ thường muốn dấn thân vào chuyện phiêu lưu mạo hiểm mà không hề sợ hãi. Họ muốn phiêu lưu, họ muốn những tương tác vui vẻ, họ muốn gặp một ai đó hấp dẫn. Và bằng cách giảm bớt nỗi sợ hãi, họ thường cảm thấy rằng thực sự dễ dàng hơn để thực hiện những điều này. Mặc dù nỗi sợ hãi gây khó chịu, nhưng không có nghĩa là nó xấu. Điều này có nghĩa là phản ứng chiến đấu hay bỏ chạy của cơ thể sẽ được kích hoạt. Vì vậy,
Đây là tác dụng phụ của việc bước vào vùng đất xa lạ. Cảm giác này sẽ qua đi khi chúng ta có được cảm giác an toàn. Đó là cái giá chúng ta phải trả để thoát khỏi vùng an toàn của mình. Nhưng phần thưởng thì vô giá. Chính sự tham gia sáng suốt vào các yếu tố của cuộc sống làm chúng ta trở nên mới mẻ. Đó là niềm vui khi vượt qua được ranh giới và nỗi sợ hãi. Nhà triết học người Đan Mạch Kierkegaard chẳng phải đã từng nói rằng sự lo lắng chính là sự chóng mặt của tự do sao? Say sưa với cuộc sống có nghĩa là chúng ta có thể tận hưởng trọn vẹn và có ý thức những gì cuộc sống mang lại trong mọi sự bình thường của nó. Và việc chúng ta tìm kiếm những chất hoặc hoạt động để làm tê liệt bản thân đã chứng minh rằng trải nghiệm cuộc sống rất mãnh liệt, đôi khi có vẻ như quá dữ dội để có thể xử lý. Và đó chính là nơi chúng ta tìm thấy chìa khóa để say sưa với cuộc sống, bằng cách cưới những con sóng, dù lớn đến đâu, trong khi vui mừng khi biến lặng. Bằng cách không bám víu vào những điểm cao hay thấp, nhưng cũng không bám víu vào sự bằng phẳng của nó. Đó là nỗi buồn sâu sắc và đau buồn khi chúng ta bị bỏ rơi, những giọt nước mắt vui mừng khi chúng ta gặp lại người thân yêu mà chúng ta đã lâu không gặp. Nhưng đó cũng là nỗi rùng mình khi chúng ta làm điều gì đó khiến mình sợ hãi, niềm vui khi dành thời gian ở thiên nhiên, sự mãn nguyện khi không cần bất cứ thứ gì nữa, và sự phát triển khi theo đuổi đức hạnh như một người theo chủ nghĩa khắc kỷ. Đó không phải là việc đứng ngoài trải nghiệm của chúng ta một cách cứng nhắc, mà là khẳng định mình ở hiện tại, không phủ nhận những gì đã có. Vì vậy, chúng ta thay thế sự chống đối với những phần không thể tránh khỏi của cuộc sống bằng sự tò mò chào đón chúng. Vậy, làm sao chúng ta có thể say sưa với cuộc sống? Vâng, bằng cách uống nó. Và nghịch lý là chúng ta chỉ có thể tận hưởng cuộc sống một cách trọn vẹn khi chúng ta không làm tê liệt các giác quan như khi say rượu. Cuộc sống này đã đủ say rồi. Điều duy nhất chúng ta phải làm là mở lòng đón nhận, không kháng cự và không quá bám víu vào phán đoán đúng sai của mình, và vượt qua những ý niệm về điều chúng ta nên và không nên. Cuộc sống chỉ đơn giản là như vậy. Đó là một chương trình bất tận mà tất cả chúng ta đều tham gia. Đến cuối ngày, không phải lúc nào cũng phải tận hưởng hay phải chịu đựng. Đơn giản là phải sống thôi. Cảm ơn các bạn đã xem.